Cập nhật tình hình xung đột ở Đông Âu, Ukraine cảnh giác Nga đánh dữ dội vào hạ tầng trong những ngày tới, mở đường tiến công về phía Bắc. The New York Times chỉ ra Ukraine tổn thất nặng nề khi giao tranh gần thành phố Bakhmut của Donetsk. Phe thân Nga phát hiện kho vũ khí Ukraine ở tả ngạn sông Dnipro. Nga bác tin giả khẳng định vẫn kiểm soát nhà máy hạt nhân Zaporizhia. Đáng chú ý, Nga-Ukraine có thể đạt thỏa thuận ngừng bắn ở thời điểm hiện tại không? Nhà Trắng ca ngợi ông Biden giúp tạo ra các liên minh mạnh nhất trong lịch sử Hoa Kỳ. Một số tin tức đáng chú ý khác, Thổ Nhĩ Kỳ lên kế hoạch tấn công trên bộ sau chiến dịch không kích Crossword. Triều Tiên tuyên bố vụ thử tên lửa Hwasong 17 thành công mỹ mãn. Chính phủ Úc minh bạch quy trình bổ nhiệm sau bê bối của cựu Thủ tướng Scott Morrison. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Mở đầu bản tin, mời quý vị tiếp tục cập nhật những tin tức liên quan đến cuộc xung đột ở Đông Âu. Thưa quý vị, NHK đưa tin hôm 28 tháng 11, Ukraine đang đề phòng khả năng Nga tiến hành thêm nhiều cuộc tấn công vào các cơ sở hạ tầng của nước này. Hôm 27 tháng 11, quân đội Ukraine cảnh báo vẫn còn mối đe dọa về việc các lực lượng Nga tiến hành cuộc tấn công bằng tên lửa vào cơ sở hạ tầng quan trọng. Một nhà lập pháp cấp cao của đảng cầm quyền cũng viết trên mạng xã hội rằng tuần tới, tình hình có thể sẽ thực sự khó khăn. Kiev đang nỗ lực khôi phục các nhà máy điện và cơ sở hạ tầng khác bị hư hại sau các cuộc tấn công của Nga. Công ty tiện ích nhà nước Ukraine kêu gọi người dân cắt giảm sử dụng điện vì sản lượng điện tại nước này đang thiếu khoảng 20% so với nhu cầu tiêu thụ của người dân. Thị trưởng Kiev Vitaly Klitschko đã đăng một đoạn video lên mạng xã hội cho thấy cảnh tuyết rơi. Ông nhấn mạnh chính quyền đang tìm cách khôi phục hệ thống sưởi và các cơ sở hạ tầng khác để giảm thiểu tác động của các cuộc tấn công của Nga đối với cuộc sống của người dân. Trong khi đó, hôm 27 tháng 11, lực lượng Nga tiếp tục tiến hành cuộc tấn công vào Ukraine. Thống đốc vùng Donetsk ở phía đông, ông Pavlo Kirilenko cho biết các cuộc pháo kích nhắm vào thị trấn trung tâm đã khiến 2 người thiệt mạng và 1 người khác bị thương. Cùng ngày, Bộ Quốc phòng Anh công bố khu vực xung quanh các thị trấn Pavlivka và Voleda ở miền trung nam Donetsk đã xảy ra giao tranh dữ dội trong 2 tuần qua. Phía London cho biết thêm, Moscow và Kiev đã triển khai lực lượng đáng kể trong các cuộc giao tranh. Bộ binh Nga đã chịu thương vong nặng nề. Bộ Quốc phòng Anh còn nhận định Nga đánh giá các thị trấn Pavlivka và Voleda có tiềm năng trở thành bàn đạp để quân đội nước này mở một đợt tiến công lớn về phía Bắc trong thời gian tới và giành lại phần lãnh thổ ở Donetsk mà Ukraine đang nắm giữ. Tuy nhiên, Bộ Quốc phòng Anh lưu ý ở thời điểm hiện tại, Nga khó có thể tập trung đủ lực lượng tinh nhuệ để đạt được bước đột phá cho các hoạt động quân sự. Tổng thống Volodymyr Zelensky tối 27 tháng 11 còn cảnh báo, chúng ta hiểu rằng quân đội đang lên kế hoạch cho những đợt tập kích mới. Chúng ta biết đó là sự thật hiển nhiên. Miễn là còn tên lửa, Nga sẽ không kiềm chế. Ông Zelensky nói thêm, tuần này sẽ vô cùng khắc nghiệt, tình thế còn nguy nan hơn tuần trước. Hôm 23 tháng 11, Nga đã tiến hành đợt oanh kích dữ dội bậc nhất nhắm vào cơ sở hạ tầng năng lượng trên khắp Ukraine, mà Moscow nói là có liên quan trực tiếp hoặc gián tiếp đến tiềm lực quân sự của Kiev. Điện Kremlin kêu gọi Ukraine đàm phán thực chất để tránh gây thêm đau khổ cho người dân. Hiện những tin tức liên quan đến mặt trận ở Ukraine chưa thể được kiểm chứng độc lập. Tại vùng Donetsk, The New York Times cho biết là hôm 27 tháng 11, lực lượng Ukraine đã chịu tổn thất nặng nề trong các cuộc giao tranh gần với Artyomov thuộc Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng DPR. Lực lượng y tế xác định là có 240 binh lính Ukraine đã bị thương sau các cuộc đụng độ. Theo The New York Times, gần đây Ukraine đã tiến hành triển khai lực lượng quân tiếp viện đáng kể ở Donetsk, bao gồm lực lượng đặc biệt và cả máy bay chiến đấu. Trước đó vào ngày 21 tháng 11, sĩ quan Andrei Marochko thuộc lực lượng dân quân của nước Cộng hòa Nhân dân Luhansk tự xưng cho biết quân đội Ukraine đã từ bỏ các hành động tấn công và chuyển sang thế phòng thủ ở gần thành phố Artyomov, được chính quyền Ukraine gọi là Bakhmut. Trước đó, ông Marochko cho biết tình hình ở khu vực gần thành phố trên rất phức tạp, tuy nhiên lực lượng đồng minh của Nga đang từng bước tiến lên. Vị quan chức giải thích rằng quân đội Ukraine đã thiết lập các công sự quan trọng trong khu vực. Đây là trở ngại lớn của lực lượng đồng minh. Người đứng đầu nước Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng DPR, Denis Pushilin cũng nhấn mạnh lực lượng DPR đang tiến vào khu vực Artyomov. Hiện tin tức liên quan đến cuộc xung đột ở Ukraine chưa thể được kiểm chứng độc lập. Tại Kherson, TASS đưa tin hôm 28 tháng 11, các thành viên của tiểu đoàn đặc biệt Akhmat thân Nga đã phát hiện ra kho chứa vũ khí của Ukraine khi tuần tra tại 20 ngôi làng ở tả ngạn sông Dnipro. Trong khi đó, thì người dân ở khu vực mà Ukraine giành lại quyền kiểm soát vẫn đang oằn mình trong hỏa lực của đội quân xứ Bạch Dương.
Thông tin trên được Phó Chỉ huy lực lượng vệ binh quốc gia Nga tại Cộng hòa Chechnya, Đại tá Shentan Rosayev chia sẻ với TASS. Ông Rosayev nói, chúng tôi đã tiến hành rà soát mặt trận Kherson theo hướng Anakoda. Kết quả là chúng tôi đã phát hiện một số kho lưu trữ, vài chục khẩu súng, vũ khí hạng nặng, bao gồm Manpat, súng phun lửa Smal di động, súng phản lực chống tăng RPG và đạn dược các cỡ nòng khác nhau. Thông qua các cuộc lục soát 20 ngôi làng ở tả ngạn sông Dnipro thuộc vùng Anakoda, tiểu đoàn Akhmat đã phát hiện ra các thiết bị trinh sát kỹ thuật, một số bộ tài liệu của quân nhân Ukraine, quân phục, bao gồm một số thiết bị của các quốc gia NATO. Ông Rosayev cũng lưu ý các đơn vị của tiểu đoàn Akhmat đang chiến đấu bên cạnh lực lượng vũ trang Nga trên tiền tuyến ở vùng Kherson. Trong khi đó, Sky News đưa tin hôm 28 tháng 11, Bộ Quốc phòng Anh vừa công bố báo cáo tình báo mới nhất về cuộc khủng hoảng ở Ukraine. Trong đó London lưu ý mặc dù Ukraine đã giành được thành phố chiến lược Kherson vào ngày 11 tháng 11, nhưng cư dân tại đây vẫn tiếp tục chịu đựng các cuộc bắn phá từ pháo binh Nga mỗi ngày. Thành phố cảng phía Nam dễ bị tổn thương vì nằm trong tầm bắn của hầu hết hệ thống pháo binh của Nga. Chúng được khai hỏa từ bờ đông sông Dnipro. Nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia ở miền nam Ukraine vẫn nằm dưới sự kiểm soát của Nga. Quan chức do Moscow bổ nhiệm ở thành phố Enerhoda xác nhận vào hôm 28 tháng 11. Thông tin trên được phía Nga đưa ra sau khi một giới chức Ukraine cho rằng có dấu hiệu cho thấy lực lượng xứ Bạch Dương chuẩn bị rút khỏi nhà máy quan trọng này, theo CNN đưa tin. Chính quyền do Nga bổ nhiệm ở Enerhoda viết trên Telegram, các phương tiện truyền thông đang tích cực lan truyền tin giả rằng Nga được cho là đang lên kế hoạch rút khỏi Enerhoda và rời khỏi nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia. Thông tin này là không đúng sự thật. Hôm 27 tháng 11, người đứng đầu công ty năng lượng hạt nhân quốc doanh của Ukraine cho biết có những dấu hiệu cho thấy lực lượng Nga có thể đang chuẩn bị rời khỏi nhà máy Zaporizhia mà họ đã nắm giữ kể từ tháng 3, sau khi phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Thưa quý vị, giữa lúc các cuộc giao tranh vẫn đang tiếp diễn không khoan nhượng, Tổng thống Volodymyr Zelensky cho biết khi xung đột bước sang tháng thứ 10 và mùa đông bắt đầu, Moscow được cho là đang tìm kiếm một thỏa thuận ngừng bắn trong thời gian ngắn. Theo Sky News, trong bài phát biểu tại Diễn đàn An ninh Quốc tế Halifax 2022 trong tháng này, ông Zelensky nói dù xung đột kết thúc, hòa bình cũng không thể được đảm bảo. Nga đang tìm kiếm một thỏa thuận ngừng bắn trong thời gian ngắn để có thời gian nghỉ ngơi, phục hồi sức mạnh. Nhà lãnh đạo nói, ai đó có thể gọi đây là sự kết thúc của cuộc xung đột. Tuy nhiên, thời gian ngừng bắn nghỉ ngơi sẽ chỉ khiến tình hình thêm tồi tệ. Theo Sky News, mặc dù không rõ Điện Kremlin đã đưa ra những yêu cầu chính thức như thế nào, nhưng thỏa thuận ngừng bắn được đưa ra hiển nhiên rất có thể sẽ phải đi kèm một số điều kiện. Theo quan điểm của Ukraine, Nga sẽ phải trả lại toàn bộ đất đai thuộc về Kiev mà họ đang nắm giữ, đồng thời chính thức tuyên bố chấm dứt xung đột. Tuy nhiên, Sky News bình luận Tổng thống Vladimir Putin có thể sẽ không muốn ra về tay trắng và vẫn nỗ lực giành được một số lãnh thổ. Ông cũng có thể tiếp tục yêu cầu Ukraine không gia nhập NATO. Vậy các chuyên gia đánh giá như thế nào về khả năng Nga-Ukraine đạt được thỏa thuận ngừng bắn ở thời điểm này? Xin mời quý vị tiếp tục theo dõi. Ông Michael Kaufman, chuyên gia nghiên cứu về Nga tại tổ chức tư vấn Siena chuyên về an ninh của Hoa Kỳ cho biết một thỏa thuận ngừng bắn ở giai đoạn này sẽ có lợi cho Điện Kremlin. Ông nói với CNN điều duy nhất mà một thỏa thuận ngừng bắn tạo ra đó là cho phép cả hai bên tái vũ trang. Vì Nga là bên bất lợi nhất hiện nay nên nước này sẽ có lợi nhiều hơn khi đạt được thỏa thuận ngừng bắn. Tuy nhiên sau đó xung đột sẽ tiếp diễn. Do đó thỏa thuận ngừng bắn không giải quyết được bất kỳ vấn đề cơ bản nào của cuộc xung đột. Trong khi đó các chuyên gia quốc phòng bao gồm tiến sĩ Jack Worthing và Nick Reynolds thuộc Tổ chức Tư vấn Quốc phòng và An ninh hàng đầu của Vương quốc Anh, RISI nhận định, ngay cả khi đạt được thỏa thuận, không có bằng chứng nào đảm bảo Nga sẽ không phá vỡ lời hứa. Trong một bài viết cho RISI, hai chuyên gia nói rằng vấn đề là một lệnh ngừng bắn có thể đem lại cho Nga lợi ích về mặt chiến thuật, nhất là ổn định quyền kiểm soát một số khu vực đã giành được từ tay Ukraine, không đẩy Điện Kremlin vào cảnh chấm dứt các hoạt động quân sự ở nước láng giềng. Tuy nhiên, tướng Mark Milley, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hoa Kỳ gần đây cho biết, nếu có cơ hội đình chiến, thì Ukraine nên nắm bắt. Bình luận tại câu lạc bộ kinh tế New York, ông nói, khi có cơ hội đàm phán, có thể đạt được hòa bình, hãy nắm lấy nó. Ở diễn biến khác đáng chú ý trong một cuộc phỏng vấn trên chương trình truyền hình Moscow Kremlin Putin, Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko đã nói rằng Hoa Kỳ không cho phép giới lãnh đạo Ukraine xúc tiến các cuộc đàm phán với Nga. Cụ thể, ông Lukashenko nói chắc chắn Ukraine không có quyền lãnh đạo. Mỹ mới là bên chỉ huy. Họ đang muốn tung một đòn hạ gục châu Âu và sau đó áp sát Trung Quốc thông qua Nga. Để làm được điều đó, hiển nhiên Washington phải ra sức đè bẹp Moscow.
Nhà lãnh đạo Belarus nói thêm, Tổng thống Ukraine Zelensky đang vi phạm các nguyên tắc cơ bản của quá trình đàm phán. Sai lầm của Ukraine và của ông Zelensky là ông ấy đang vi phạm các nguyên tắc cố hữu trong quá trình đàm phán. Việc đưa ra các điều kiện tiên quyết khi đối thoại với nước lớn như Nga là không thể chấp nhận được. Tốt hơn là ông ấy nên ngồi vào bàn đàm phán và thúc đẩy các điều khoản mà mình mong muốn tại đó, ông Lukashenko nói. Nhà lãnh đạo Belarus cũng cho rằng ông Zelensky cũng đã bỏ qua nguyên tắc cổ điển trong đàm phán là thỏa hiệp. Ông nói thêm, thật sai trái khi làm tổn thương người thân của mình. Chúng tôi đều có chung dòng máu. Tôi thấy rằng Nga hiểu được điều này. Vấn đề là liệu Ukraine cuối cùng có nhận ra hay không? Hiện Washington và Kiev chưa phản ứng với bình luận mới của ông Lukashenko. Trước đó, Ukraine khẳng định không muốn đình chiến ngắn hạn để Nga có thể tái bố trí lực lượng mà muốn hướng tới đàm phán thực chất, và điều kiện tiên quyết là sự toàn vẹn lãnh thổ của Ukraine phải được khôi phục. Trong khi đó, Nhà Trắng tuyên bố không thúc ép Kiev, cũng không bao giờ đàm phán với Nga và thiếu sự tham gia trực tiếp của Ukraine. Thời điểm và mục tiêu của đàm phán là do Ukraine quyết định, các quan chức Mỹ nhiều lần khẳng định như vậy. Trước tình hình xung đột căng thẳng, phát ngôn viên Ủy ban Biên giới Belarus Eduard Yermakov đã cho biết là nước này đang củng cố an ninh ở khu vực Bryansk nằm ở biên giới với Ukraine. Lực lượng biên phòng đã được đặt trong tình trạng báo động, theo TASS đưa tin hôm 27 tháng 11. Chia sẻ trên kênh truyền hình STV, ông Yermakov nói, khu vực biên giới với Ukraine đang được củng cố bởi các kết cấu công trình kỹ thuật quan trọng bao gồm đường xá, khu vực cấm người qua lại, hệ thống tín hiệu và hệ thống giám sát video. Lực lượng biên phòng đã được đặt trong tình trạng báo động. Theo ông Yermakov, tình hình biên giới nước này và Ukraine đang ổn định và trong tầm kiểm soát. Biên phòng sẵn sàng đối phó với mọi tình huống xảy ra trong khu vực. Trước đó, Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko cho biết Ukraine đã triển khai tới 15.000 quân tới biên giới với Belarus và có thể tiến hành những hoạt động phá hoại vào lãnh thổ của Minsk. Ukraine đã bác bỏ mọi cáo buộc. The Times of Israel đưa tin hôm 27 tháng 11, Bộ Ngoại giao Israel đang chuẩn bị chuyển các chuyến hàng viện trợ nhân đạo mới tới Ukraine. Động thái trên diễn ra sau khi Tổng thống Volodymyr Zelensky điện đàm với người đồng cấp Israel Isaac Herzog. Trong khi đó, ông chỉ rõ nhu cầu năng lượng cấp thiết của Kiev cũng như là nỗ lực thúc đẩy xuất khẩu lương thực của đất nước. Theo đó, Israel sẽ gửi 20 máy phát điện trị giá khoảng 1 triệu đô la Mỹ cho Ukraine thông qua châu Âu. Ngoài ra, Mossad, chương trình hợp tác phát triển quốc tế của Israel, cũng có kế hoạch gửi thuốc men và thiết bị y tế trị giá khoảng 1 triệu đô la tới Ukraine trong thời gian tới. The Times of Israel cho biết. Theo Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba, Kiev đã đạt được thỏa thuận với 12 quốc gia, trong đó có Israel, về việc cung cấp thiết bị năng lượng. Hồi đầu tháng 11, Tổng thống Ukraine cho biết khoảng 40% cơ sở hạ tầng năng lượng của nước này đã bị hư hại do các cuộc tấn công chính xác của Nga nhắm vào các cơ sở hạ tầng kể từ ngày 10 tháng 10. Moscow nói rằng đó là hành động trả đũa vụ Kiev tấn công cực đoan cây cầu ở bán đảo Crimea. Thời gian qua, nhiều nơi của Ukraine chìm trong bóng tối, phải cắt điện luân phiên để chạy đua sửa chữa lưới điện trước mùa đông. Ở diễn biến khác, hôm 28 tháng 11, Sputnik đưa tin Nhà Trắng đã đăng trên Twitter nội dung ca ngợi nước Mỹ dưới thời Tổng thống Joe Biden đã tạo nên các liên minh mạnh nhất trong lịch sử Hoa Kỳ. Cụ thể ra sao thì xin mời quý vị tiếp tục tìm hiểu. Cụ thể, Nhà Trắng đã đăng nội dung các liên minh và quan hệ đối tác của Mỹ đang ở mức mạnh mẽ nhất. Đây là cách tiếp cận của Tổng thống Biden với thế giới để thúc đẩy lợi ích và giá trị của chúng ta. Theo Nhà Trắng, các cách tiếp cận đáng chú ý là tăng cường hoạt động an ninh tập thể của NATO, làm sâu sắc thêm quan hệ đối tác xuyên Đại Tây Dương và thúc đẩy việc Phần Lan và Thụy Điển gia nhập NATO. Đặc biệt, các nhà lãnh đạo NATO đã hoàn thiện một khái niệm chiến lược mới tại hội nghị thượng đỉnh ở Madrid được tổ chức vào hồi cuối tháng 6. Trong đó chỉ định Nga là mối đe dọa trực tiếp và đáng kể nhất, đồng thời cáo buộc Bắc Kinh đi ngược lại với trật tự quốc tế. Moscow đã nhiều lần tuyên bố rằng NATO là một liên minh đối đầu. Hồi đầu tháng 4, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết việc khối liên minh quân sự mở rộng hơn nữa về phía đông về bản chất là gây hấn và sẽ không giúp châu Âu an toàn hơn. Đồng thời, ông chỉ ra rằng Điện Kremlin không coi việc Thụy Điển và Phần Lan gia nhập NATO là mối đe dọa hiện hữu đối với Nga. Hồi tháng 7, thư ký Hội đồng An ninh Nga Nikolai Patrushev đã cảnh báo rằng các tài liệu học thuyết mới của NATO có thể leo thang căng thẳng và gây bất ổn ở châu Âu. Chia sẻ với hãng thông tấn nhà nước Nga RIA Novosti hôm 28 tháng 11, bà Elizabeth Truth, đại biện lâm thời của Đại sứ quán Mỹ tại Moscow cho biết Hoa Kỳ và Nga đã có cách để quản lý rủi ro hạt nhân thông qua các cuộc đàm phán giữa những cơ quan tình báo. Thông tin trên được nữ quan chức đưa ra sau khi Giám đốc Cơ quan Tình báo Mỹ CIA Bill Burns hội đàm với người đồng cấp tình báo Nga, ông Sergei Naryshkin ở Thổ Nhĩ Kỳ hồi đầu tháng này.
Báo Rút cho biết Mỹ có các kênh để quản lý rủi ro với Liên bang Nga, đặc biệt là rủi ro hạt nhân, và đó là mục đích chính trong cuộc gặp giữa Giám đốc CIA và người đồng cấp Nga. Được biết trong nhiều năm qua, chính quyền Tổng thống Joe Biden đã nhiều lần cử ông Burns đàm phán với Nga, nhất là khi quan hệ hai nước đi xuống. Ngoài ra, trong nội dung được GIA đăng tải hôm 28 tháng 11, báo Rút cho biết Washington tiếp tục đàm phán với Moscow về việc trả tự do cho Brittney Griner và Paul Whelan, hai công dân Mỹ bị bỏ tù ở Nga. Mỹ đã đưa ra một đề nghị quan trọng với Nga cùng các giải pháp thay thế. Thật không may cho đến nay Liên bang Nga vẫn chưa đưa ra phản hồi nghiêm túc nào đối với các nội dung đó, nữ quan chức ngoại giao lưu ý. Hiện Nga chưa đưa ra phản hồi nào liên quan đến phát biểu của bà Rút. Hôm 27 tháng 11, trong cuộc gặp với tân đại sứ Nga tại Trung Quốc Igor Mogulov, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị đã khẳng định là dù tình hình quốc tế có diễn biến như thế nào, mối quan hệ hợp tác hữu nghị giữa Trung và Nga vẫn không thay đổi, theo TASS cho biết. Bất kể những thay đổi có thể xảy ra trong tình hình quốc tế, Trung Quốc và Nga, hai nước láng giềng lớn, sẽ tiếp tục xây dựng lòng tin chiến lược lẫn nhau và hợp tác thiết thực, phát triển quan hệ đối tác và phối hợp chiến lược toàn diện, bảo vệ sự công bằng và trật tự trên trường quốc tế, ông Vương nói. Ngoài ra, vị Ngoại trưởng cũng hoan nghênh việc Moscow bổ nhiệm ông Mogulov làm đại sứ Nga tại Bắc Kinh và khẳng định sẽ hỗ trợ nhiều nhất để ông hoàn thành nhiệm vụ. Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác, thưa quý vị, Thổ Nhĩ Kỳ vừa qua đã thực hiện nhiều đợt tấn công nhắm vào người Kurd, được cho là để đáp trả vụ đánh bom tại Istanbul. Trong cuộc họp mới đây, chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ tiếp tục thảo luận về kế hoạch đổ bộ tấn công mục tiêu ở miền Bắc Syria. Hãng tin TASS cho hay trong ngày 28 tháng 11, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan đã tổ chức một cuộc họp với các bộ trưởng để thảo luận về một chiến dịch trên bộ nhắm vào Đảng Công dân Người Quốc PKK ở miền Bắc Syria, một tổ chức mà chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ cho là cực đoan. Được biết, chương trình nghị sự của cuộc họp tập trung vào các vấn đề chống hành động cực đoan. Chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ cũng đánh giá về hoạt động không kích mang tên Crosswood, một cuộc tấn công nhắm vào người Kurd đã được thực hiện từ ngày 20 tháng 11 ở miền Bắc Iraq và Syria. Bên cạnh đó, cuộc họp lần này cũng thảo luận về việc thực hiện các thỏa thuận ngũ cốc liên quan đến việc phân phối cho các nước nghèo cùng với những dự án năng lượng khác. Hôm 28 tháng 11, truyền thông nhà nước Thổ Nhĩ Kỳ đưa tin, Tổng thống nước này, ông Recep Tayyip Erdogan cho biết chính phủ của ông đang cân nhắc khả năng bình thường hóa quan hệ với Syria trong tương lai gần, theo Sputnik đưa tin. Phát biểu trong một cuộc phỏng vấn, vị Tổng thống cho biết, giống như giữa Thổ Nhĩ Kỳ và Ai Cập, mối quan hệ giữa chúng ta với Syria có thể đang có những tiến bộ tích cực. Phát biểu của ông Erdogan diễn ra sau khi Ankara phát động các cuộc tấn công chống lại người Kurd ở Syria vào tuần trước. Thổ Nhĩ Kỳ tin rằng các khu tự trị của người Kurd ở các nước láng giềng Syria và Iraq là nơi trú ngụ của các chiến binh thuộc nhóm PKK mà họ coi là những kẻ cực đoan. Người phát ngôn của Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Ibrahim Kalin hồi tháng 10 cho biết, Nga đề nghị làm trung gian hòa giải, tạo ra cuộc gặp giữa Tổng thống Erdogan và Tổng thống Syria Bashar al-Assad. Phía Ankara cho biết sẽ xem xét đề xuất này vào thời điểm thích hợp. Hôm Chủ nhật tuần trước, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ và Ai Cập đã có cuộc gặp lịch sử ở thủ đô Doha của Qatar trong khuôn khổ World Cup 2022. Đây là sự kiện đánh dấu bước chuyển biến tích cực kể từ năm 2013, thời điểm mà quan hệ giữa hai nước đã bị cắt đứt. Sau vụ lật đổ Tổng thống Ai Cập Mohamed Morsi và các cuộc nội chiến đẫm máu sau đó, Tổng thống Erdogan sau đó đã phản đối mạnh mẽ các hành động của Cairo khi chống lại những người ủng hộ ông Morsi. Hai nước đã rút đại sứ của họ vào tháng 8 năm 2013 và tuyên bố họ là những người không được hoan nghênh. Truyền thông nhà nước Triều Tiên mới đây đưa tin vụ phóng thử tên lửa xuyên lục địa Hwasong 17 đã thành công mỹ mãn. Được biết là tên lửa này được cho là có thể vươn tới toàn bộ lục địa Mỹ. Theo hãng tin NHK, một lá thư được tờ Jodong Sinmun công bố hôm 27 tháng 11 cho biết các thành viên của Học viện Khoa học Quốc phòng Triều Tiên, những người có liên quan đến sự phát triển tên lửa đạn đạo xuyên lục địa, bày tỏ lòng biết ơn tới lãnh đạo Kim Jong-un, đồng thời cho biết vụ phóng thử tên lửa Hwasong 17 hôm 18 tháng 11 đã thành công mỹ mãn. Theo nội dung bức thư, ông Kim cũng đề cập đến việc chuẩn bị một bệ phóng ngầm, yếu tố sẽ gây khó khăn trong việc phát hiện và đánh chặn các vụ phóng tên lửa Hwasong 17, loại vũ khí được cho là có thể vươn tới toàn bộ lục địa Mỹ. Tờ báo cũng xác nhận các hình ảnh chụp được cho thấy Chủ tịch Kim đã tham gia vụ thử tên lửa cùng với các nhà khoa học và con gái của mình. Dẫn lời nhà lãnh đạo Triều Tiên, tờ báo cho biết ông Kim Jong-un tuyên bố rằng khả năng răn đe hạt nhân của Triều Tiên sẽ được mở rộng và củng cố với tốc độ cực nhanh. Ông đã chỉ thị cho các nhà khoa học hoàn thành việc phát triển tên lửa đạn đạo xuyên lục địa vào cuối năm nay. Theo hãng tin NHK, bài báo dường như có ý định nhấn mạnh thành tựu của Chủ tịch Kim Jong-un với các chương trình hạt nhân và tên lửa trước ngày 29 tháng 11, thời điểm Triều Tiên đánh dấu năm thứ 5 kể từ khi tuyên bố hoàn thành lực lượng hạt nhân.
Thưa quý vị, nhân sự cấp cao trong bộ máy lãnh đạo Nhật Bản thời gian qua liên tục có nhiều sự thay đổi. Theo kết quả khảo sát mới đây thì chính quyền của Thủ tướng Fumio Kishida có thể gặp nguy hiểm nếu không thể thay đổi tình thế trong thời gian tới. Theo hãng tin Sputnik News, kết quả thăm dò hôm 27 tháng 11 của Kyodo News cho biết hơn 50% người Nhật không ấn tượng với hiệu quả công việc của chính phủ Thủ tướng Fumio Kishida. Đây là lần đầu tiên số người không tán thành cách làm việc của Thủ tướng Kishida tăng lên hơn 50% kể từ khi ông nhậm chức vào tháng 10 năm ngoái. Bên cạnh đó, kết quả khảo sát qua điện thoại cho thấy tỷ lệ ủng hộ chính quyền của Thủ tướng Kishida từ mức 37,6% vào tháng trước giảm còn 33,1% trong tháng 11. Được biết, khi tỷ lệ ủng hộ thấp hơn 30% có thể kích hoạt một cuộc bỏ phiếu nhanh, một dấu hiệu cảnh báo nguy hiểm đối với vị trí thủ tướng ở Nhật Bản. Hiện tại chính quyền của Thủ tướng Kishida bị chỉ trích vì tình hình lạm phát gia tăng. Hơn nữa, chính phủ cũng không đủ quyết đoán để cắt đứt quan hệ với một giáo phái có nguồn gốc từ Hàn Quốc, một nguyên nhân khiến Bộ trưởng Kinh tế của ông Kishida phải từ chức vào tháng trước. Đồng thời, một vụ bê bối khác liên quan đến quỹ tài trợ chính trị cũng khiến Bộ trưởng Bộ Nội vụ Nhật Bản phải từ chức vào tuần trước. Hôm 28 tháng 11, hãng tin NHK Nhật Bản cho biết là Bộ Công nghiệp nước này đã đệ trình một dự thảo liên quan đến việc sử dụng năng lượng hạt nhân trong bối cảnh đất nước vẫn đang khắc phục hậu quả thảm họa hạt nhân Fukushima xảy ra vào năm 2011, theo NHK đưa tin. Cụ thể, dự thảo này được Bộ đưa ra trong một cuộc họp trực tuyến với chính phủ vào cùng ngày. Nội dung chủ yếu là kêu gọi chính phủ đầu tư phát triển các lò phản ứng thế hệ tiếp theo bằng cách sử dụng các công nghệ an toàn mới. Ngoài ra, Bộ này cũng kêu gọi kéo dài tuổi thọ của lò phản ứng lên hơn 60 năm so với hiện tại, nhằm đảm bảo an ninh năng lượng nước này. Sau sự cố Fukushima hồi năm 2011, Tokyo đã ban hành nhiều chính sách nghiêm ngặt về hạt nhân nhằm tránh xảy ra những thảm họa tương tự trong tương lai. Cụ thể, Nhật Bản đã nhiều lần tuyên bố không xem xét việc xây dựng các lò phản ứng mới hoặc sửa lại các lò phản ứng cũ. Ngoài ra, Tokyo cũng đã áp đặt các giới hạn tuổi thọ của các nhà máy hạt nhân còn đang hoạt động. Theo thông tin từ Bộ Công nghiệp, dự thảo này dự kiến sẽ sớm được đưa ra thảo luận với Ban Hội thẩm và các chính đảng trong chính phủ nhằm đạt được sự đồng thuận dự kiến trước cuối năm nay. Thưa quý vị, sau một cuộc điều tra, chính phủ Úc phát hiện cựu Thủ tướng Scott Morrison được bí mật bổ nhiệm vào nhiều bộ và làm xói mòn lòng tin đối với chính phủ. Theo đó, một quy trình mới sẽ được chính phủ Úc áp dụng để tránh lặp lại tình trạng này. Hãng tin Reuters cho hay chính phủ Úc thông báo Quốc hội sẽ đưa ra quy định để đề phòng các trường hợp như cựu Thủ tướng Scott Morrison sau khi ông bị phát hiện bí mật giữ vai trò của 5 bộ trưởng trong đại dịch COVID-19, gồm có Bộ Y tế, Bộ Tài chính, Bộ Ngân sách, Bộ Tài nguyên và Bộ Nội vụ. Theo Reuters, Thủ tướng đương nhiệm Anthony Albanese hôm 28 tháng 11 cho biết các quy định sẽ được Hạ viện sớm đưa ra trong tuần này. Theo đó, luật sẽ yêu cầu thông báo công khai về việc bổ nhiệm bộ trưởng. Được biết vào tuần trước, một cuộc điều tra do cựu thẩm phán tòa án tối cao Virginia Bell dẫn đầu đưa ra 6 khuyến nghị cải cách sau khi nhận thấy việc bổ nhiệm có thể làm tổn hại niềm tin của công chúng đối với chính phủ. Thủ tướng Albanese cũng cam kết sẽ thực hiện tất cả 6 sự thay đổi này. Thưa quý vị, giá nhiên liệu leo thang buộc Mỹ nhiều lần mở kho dầu dự trữ để hạ nhiệt trên thị trường thế giới. Mặc dù vậy thì đó không phải là giải pháp dài hạn và Mỹ đã tìm được phương án khi nới lỏng biện pháp trừng phạt đối với Venezuela. Hãng tin NHK cho hay trong thông báo hôm 26 tháng 11, chính phủ Mỹ đã ủy quyền cho tập đoàn dầu mỏ Chevron nối lại việc khai thác tài nguyên thiên nhiên ở Venezuela trong 6 tháng. Chính quyền Venezuela sẽ không nhận được bất kỳ khoản lợi nhuận nào từ việc bán dầu của Chevron. Theo hãng tin NHK, một quan chức cấp cao của chính phủ Mỹ cho biết, động thái này không phải là phản ứng trước việc giá năng lượng toàn cầu tăng cao, mà là một cách để khuyến khích các cuộc đàm phán giữa hai bên. Mỹ cũng có quyền tái áp đặt các biện pháp trừng phạt nghiêm khắc hơn, tùy thuộc vào tiến trình của các cuộc đàm phán. Thông báo trên được đưa ra sau khi chính quyền Venezuela và phe đối lập do Mỹ hậu thuẫn nối lại đàm phán sau khoảng một năm gián đoạn. Hãng tin NHK cho biết chính phủ Mỹ tiết lộ đã cử đại biểu tới Venezuela vào tháng 3 để thảo luận về năng lượng và các vấn đề khác sau khi xung đột giữa Nga và Ukraine khiến giá dầu trên thế giới tăng vọt. Trước đó, Washington đã áp đặt các biện pháp trừng phạt sâu rộng đối với Venezuela từ năm 2019 sau khi Tổng thống Maduro tuyên bố chính phủ của ông cắt đứt quan hệ ngoại giao với Mỹ. Hiện tại, Venezuela là một trong những quốc gia có trữ lượng dầu mỏ lớn nhất trên thế giới. Thưa quý vị, hơn 2.000 vũ công theo đuổi vũ điệu salsa sang trọng và kiêu sa đã tụ họp ở Venezuela vào hôm 27 tháng 11 để lập kỷ lục Guinness thế giới với màn biểu diễn salsa hoặc điệu nhảy theo vòng tròn lớn nhất thế giới. Theo video được Reuters đăng tải, các vũ công từ khắp nơi trên thế giới đã lấp đầy sân vận động của Trung tâm Thể thao Quốc gia ở thủ đô Caracas để biểu diễn điệu nhảy Rueda de Casino lớn nhất từ trước đến nay. Rueda de Casino là một phong cách khiêu vũ salsa, trong đó các cặp đôi tạo thành một vòng tròn và thực hiện các kiểu quay cùng một lúc. Luis Lamo, một trong những nhà tổ chức cho biết có hơn 2.000 vũ công đã tham gia biểu diễn để mang về cho Mỹ Latin danh hiệu kỷ lục thế giới đáng giá.
Các vũ công hết mình lắc lư theo điệu nhạc, trong khi người xem tỏ ra thích thú và theo dõi không rời mắt. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.